của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, vì từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ Ton, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cắt ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. I'm not up to that just yet. Em còn trẻ đã có tánh tiêu xài, nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cưng vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stand. We can fuck like 1 or 2, but after that I'm on my way. This 4.0 look, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 look, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, vì đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên ông, Chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển vong. Anh lướt phay em toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không được sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần này á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì có cay. Gặp em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng quên anh hại, đừng nó đá nhưng còn phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng bàn tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười vô trong mặt. Không sống những tình cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. This 4.0 look, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 look, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, vì từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Iron Ring. Never trust no bitch. Iron Ring. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Iron Ring. Iron Ring. Rustic Sash. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. I'm not up to that just yet. You know boy Mỹ Ton, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ trong vóc dáng
trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin her, she's for the life. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin her, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Sapphire Ring. Homie xin đừng tin her. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no. Homie xin đừng tin her. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên Âu, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, thứ nó trao em là biển vông. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, em nói đi riêng như rập tim. Phải bước sau từ đằng xa, sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân lần ngày á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, đừng nó đá nhưng còn phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tân cờ, từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ, chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ, chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. This 4.0 love, let's be honest, show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. There's no justice in a place like this. Only misery. Em chơi tình đời chứ đừng có tình hơi nha. I'm not up to that just yet. Wisdom. Oh my. Hey yo man, so let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo ni nho. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn nhắc phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người I give you to the earth. lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin her, she's for the life. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin her, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời. That would only slow me down. Homie xin đừng tin her. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no. Homie xin đừng tin her. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên Âu, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là
Tụi nó chào em là viễn vông. Anh lướt vay em đang toàn tim. Em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật. Hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa. Không sánh vai như tình nhân. Không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần ngay á. Em không phải là crush. Em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush. Trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải. Không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại. Nên nó đá những phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay. Dùng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em. Nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tên cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa luôn mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. I'm not up to that just yet. Let's be honest, show me your worst. I am wrecked. That would only slow me down. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Thôi như xin được tin hờ, vì từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Thôi như xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Thôi như xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. Rustic sash. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ con, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. That would only slow me down. Không to nhưng to mỏng éo nghi ngon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cắt ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Hôm nay xin đừng Tinder, xin đừng với cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. Like I said, Just go for no love, let's be honest, show me your worst. Just go for no love, ain't we all hurt, ain't we all. Hôm nay xin được tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Hôm nay xin được tin hờ, từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Hôm nay xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, never trust no. Hôm nay xin được tin rustic hờ. sash. Na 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 na. Sapphire Red chance. Never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên ông, chẳng thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tụi nó trao em là viễn vông. Anh lướt vay em đang toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần. I'm not up to that Em just không phải yet. là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, nên nó đá những phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tên cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa luôn mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta. Quite sure of yourself, aren't you, Huntress? Just go for no love, let's be honest, show me your worst. Just go for no love, ain't we all hurt, ain't we all. Hôm nay xin được tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Hôm nay xin được tin hờ, vì từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Hôm nay xin được tin hờ.
tình hờ nha. Yo, Master, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know what we want. Không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ, trong vóc dáng của người tí hon. I've done for you what I would do for any wounded animal, Brutus. Biết thế, nhưng mà anh vẫn quét phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt phải. Tình cảm đâu hề rẻ. Con trẻ đã có tánh tiêu xài, nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng Tinder, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rank không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck the one or two, but after that I'm on my way. Just hope on all of, let's be honest, and show me your worst. Just hope on all of, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tới vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hiểu nghĩ gì anh là tiên ông, Trịnh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tình anh trao em là biển mông. Anh lướt vay em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không công khai như người Take ta. care. Em nỗi đau này nhân mình lần ngày. Hello. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì có cay. Chắc em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng quên anh hại, đừng nó đá nhưng có phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng bàn tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tình cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Just hope on all of, let's be honest, and show me your worst. Just hope on all of, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ. While we live, we are blessed. Rồi tới vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Em nghe nè, chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. Oh my. Hey yo, Master, let's turn this shit up. We back. Stay sharp out there. Hello. Không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ, trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo như nho. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em con trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng Tinder, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rank không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No,
đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you. While we live, we are blessed. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, show me yours. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tới vòng tay của ta còn về ấm mắt một ai. Homie xin đừng tin hờ. I'm not up to that just yet. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. I am ready. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. Never trust no bitch. Em nghĩ gì anh là tiên ông, bắt chảnh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển vong. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Em bước sâu từ đằng xa. This should put a dent in your arrogance. Không gai như người ta, nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần ngay á. Em không phải là plus, em không phải là thứ gì khó cai. Em là plus, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, đừng nó đá như con phone anh lại. Anh hứa là sẽ quên em ngay, nhưng một tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ thử dâu trong mắt. Không sống như tên cờ, từng mang nhớ thương nồng đêm. Ký ức xưa luôn mờ, chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ, chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. It's 4.0 love, let's be honest, show me yours. It's 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tới vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. Never trust no homie xin đừng tin. My mana is gone. Na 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 na. Never trust no bitch. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Wisdom. 3G bike. Oh my! Hey yo man, Sue, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ Con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo đi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị I'm not up to that just yet. tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, show me yours. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tới vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Life and death live side by side. This is a strange land. Thử nghĩ gì anh là tiên ông, bắt chảnh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển vong. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Em bước sâu từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần ngay á. Em không phải là plus, em không phải là thứ gì khó cai.
xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Much lost. 3GL. Wisdom. Oh my. Hey, yo, man, I'm not so up let's to turn that this just shit yet. up. We back. Yeah, get it. One rung closer to the top of the food chain. Không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo đi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn gặp phải. Em là mê cung, cắt ngăn là bao nhiêu anh kẹp phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Hôm nay xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. That would only slow me down. Người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stay. We can fuck like one or two, but after that I'm on my way. Just open all up, let's be honest, and show me your worst. Just open all up, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm mắt một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đó xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hãy nghĩ gì anh là tiên Âu. That would only slow me Là down. tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển bông. Anh lướt vây em toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Em bước sau từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nỗi đau này nhân nghìn lần này á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì có cay. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vãi, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, đừng nó đá nhưng mà phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười vô trong mắt. Không sống như tên thờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa luôn mờ, chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Just open all up, let's be honest, and show me your worst. Just open all up, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm mắt một ai. Homie xin đừng tin. That would only slow me Đó down. là sai. Một chiếc rượu bầu đó xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no. Homie xin đừng tin. I'm not up to that just yet. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Oh my. Hey yo man, so let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. That would only slow me down. Không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ, không vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo ni nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn gặp phải. Em là mê cung, cắt ngăn là bao nhiêu anh kẹp phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh
bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị gãy không là cưng. Tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that, That would only slow me down. just open all up. Let's be honest, show me your worst. Just open all up, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi khỏi vòng tay của ta còn về âm mắt một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói. Greetings. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Hữu nghĩ gì anh là tiên ông, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển mộng. Anh lướt vây em là toàn tim. Em thấy Can't anh see why I'd tim want to do that here. em nói quen em phải bí mật. Hai đứa đi riêng như rạp phim, phải bước sâu từ đằng xa. Không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần ngay á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì có cay. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, nên nó đá những phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. I'm not up to that just yet. Sure, when the circumstances reverse, no Open all up, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi khỏi vòng tay của ta còn về âm mắt một ai. You were a good man in a bad situation, Fairgraves. Đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Wisdom. Anh em chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. Trans. Oh my. Hey yo man, Sue, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ Phong. Không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo đi ngon. Welcome, husband. We knew in our hearts that you would find Em us. là mê cung, cắt ngang là bao nhiêu anh ghét. Ambrose and Amarissa must meet their father. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị gãy không là cưng. Tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. Just open all up, let's be honest, and show me your worst. Just open all up, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi khỏi vòng tay của ta còn về âm mắt một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Hữu nghĩ gì anh là tiên ông, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển vong. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen I'm not up to that just yet. hai đứa đi riêng như rạp phim.
em hứa giờ mong mình vãi, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng quên anh hại, đừng nó đá nhưng phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười vô trong mặt. Không sống như tình cờ từng mang nhớ thương ngàn đêm. Ký ức xưa luôn mờ, chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ, chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Let's be honest and show me your worst. It's 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Hôm nay xin được tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Hôm nay xin được tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Hôm nay xin được tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, never trust no homie. Xin được tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, never trust no bitch. Mấy anh em chơi tin đời chứ đừng có tin hơn nha. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy mình phong, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nho. Thì biết thế, nhưng mà anh đừng gặp phải. Em là mê cung, cắt ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Hôm nay xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thức sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rate không là cân nhắc. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. It's 4.0 love, let's be honest and show me your worst. It's 4.0 I'm not up to that just yet. ain't we all hurt, ain't we all hurt. Hôm nay xin được tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Hôm nay xin được tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Hôm nay xin được tin hờ, Na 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 na. never trust no bitch, never trust no. Hôm nay xin được tin hờ, Na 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 na. never trust no bitch, never trust no bitch. Thử nghĩ gì anh là tiên Âu, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Okay. Tình anh trao em là biển rộng, tình anh trao em là biển vong. Anh lướt vay em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi review rạp phim. Em bước sau từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nói đâu này nhân nghìn lần này á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong mình vãi, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng quên anh hại, đừng nó đá nhưng còn phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười vô trong mặt. Không sống như tình cờ từng mang nhớ thương ngàn đêm. Ký ức xưa luôn mờ, chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ, chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. It's 4.0 love, let's be honest and show me your worst. It's 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Hôm nay xin được tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Hôm nay xin được tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Hôm nay xin được tin hờ, Na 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 na. never trust no bitch, never trust no. Hôm nay xin được tin hờ, Na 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 na. never trust no bitch, never trust no bitch. Mấy anh em chơi tin đời chứ đừng có tin hơi nha.
yo, man, so let's turn this shit up. We back. Yeah, yeah. You know boy mình con, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ, trong vóc dáng tự người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo đi ngon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã. I'm not up to that just yet. Không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Không sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ tuân vai tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. Just go upon all up, let's be honest, and show me your worst. Just go upon all up, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về âm mắt một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. Hiểu nghĩ gì anh là tiên ông, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nó trao em là biển vong. Anh lướt vay em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không được sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân mình lần ngay á, em không phải là crush, em không phải là thứ tình có gai. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong mình vải. Nếu có nó cũng quên anh hại. Nếu nó đá nhưng phone anh lại. Anh hứa sẽ bên em ngay. Với vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mắt. Không sống như tình cờ từng mang nhớ thương hàng đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc phone mà ta đã trao nhau rồi. Just go upon all up, let's be honest, and show me your worst. Just go upon all up, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về em bắt một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no. Your love for a man, that's what did this to you, Mervale. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. I'm not up to that just yet. Oh my. Hey yo man, so let's turn this shit up. We back. Yeah. You know boy mình con, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ, trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo đi nho. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stand. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. That would only slow me down. Go upon all up, let's be honest, and show me your worst. Just go upon all up, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's
người bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Không ai sao được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie, xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Hùng nghĩ gì anh là tiên ông, Tránh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, Tình anh trao em là biển vong. Anh lướt vay em đang toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sâu từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân nghìn lần ấy á. Em không phải là crush, em không phải là thứ. Can't see why I'd want to do that here. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh phải không. Thơm mát quân ngầu, ghi điểm ngay lần đầu. Lưu hương 24 giờ. Hey guys, it's Matthew here once again with the follow-up video. Hey guys, it's Matthew here once again with the follow-up video for the end game of the Lancing Steel Savior Impale Deadeye, using a bit of chain and some life gain on hit for sustain, and just cleaning up the end game. So in the video I will just go over a few little boss fights, a few ways or a few sort of mechanics that we've managed to successfully take, and just a bit of gameplay. Now, this character did go through content pretty freaking fast. This is kind of a regular map to showcase what clear speed can kind of be, even though there's influence stuff spawning all over the place, which kind of slows us down. But yeah, typically maps take like 40 seconds to a minute or something, and it's probably the fastest I've been just zooming through maps in recent memory anyway, since there's a little danger to our character, and also the long-range chain clear is just super effective. Now unfortunately, the more monsters there are, the worse it'll get with the whole chaining mechanic. Since I've got 3 chains, it's not like, you know, 8 chains or some shit. And Pierce would just straight up be better for plenty of content. So the more monsters there are, the worse our chain gets. But when there's like limited amounts of monsters, it's really clean and efficient. So for example, I've been running a lot of Delirium, Sextanted, Double Beyonded maps, that sort of shit. Something kinda like this, except this is just a small amount of Delirium. And as you can see, that sometimes you're not penetrating through packs of enemies, whereas you might be with Pierce, for example, or if you just had heavier, bigger hits through something like a Champion. It's not an issue, I'm just saying that your clear speed will taper off if you really invest heavily into maps and start doing thicker content. So for most normal conventional stuff, it's not at all an issue, but for like the Double Beyonded, Sextanted crap, you don't have an explosion chest, you don't have any really big pack clear stuff, then it is a little bit inefficient in that right. And you might want to play around with Pierce, not necessarily going chain. You might want to be a champion and just have much bigger damage overall. Likewise with a Berserker or so. Deadeye is just a bit of a meme for me, so that I can use chain and life gain on hit, but you can still make up that life gain on hit through a Watcher's Eye, through really good rings, and just making sure that you hit extremely hard and have better defense overall, perhaps. I don't know. I was pretty damn happy with my character's defense in the end. Good evasion, good dodge, had the Wind Dancer, had Fortify, and I was never really dying to anything normal. It was just the tier 16 100% Delirium I did, and the wave 20 Simulacrum, stuff like that. But otherwise, it was some pretty clean, easy mapping, just about under every context, in every sense, and I just have the life gain on hit to thank for that. As long as a enemy attack is not straight up one-shotting you, then you can recover extremely quickly and face tank just about everything out there. So I did put that to the test with plenty of things. For example, Veritania's
little ice spear attack. You can easily face tank that one. That's not even too much of an issue. For example, right I'm there. not up to that just yet. Shaper beams, freaking could do Phoenix's whirlwind stuff. Though I don't think I've got a That clip would of only that slow here, me but you down. can just tank that whirlwind. So, because we're at something like 2,000 life gain per second, probably. You know, like 2,000 regen a second, if you could just imagine that, which is huge amounts of sustain. I don't even know if that's an accurate number. It just kind of feels that way. So, all of Eradicator, one of these elder dudes, can face tank that entire fight, the entire encounter. Don't have to move through any of that. But there's not too many examples of that for me to show you. It's basically just little bits of memes and stuff. I'm trying to showcase a bit more about the DPS here, which is nothing too special, but it is respectable. It's by no means huge. It doesn't insta-give bosses. It's just good sustained DPS, and you can get much more. I've heard people in my chat say they've got champions with tens of millions of DPS, whereas mine's probably about 6 or 7 million total. So if you really want to invest heavier in the champion, more into your gear and all that, you can definitely push Lancing Steel to the absolute limits and obliterate the game really quickly. But the main thing here is that life gain on hit with this many projectiles is pretty nutty. And Bell Timber Blade is certainly a budget option with the exact same setup, and you'll just have probably slightly more life gain on hit, but you hit slightly less hard. And the only real thing I'd say required is probably a savior, because it does feel kinda nice to have your clones help you clean up maps. But aside from that, I wouldn't call them required, and you definitely could get away without a savior, but it's pretty damn fun to have one either way. And you can play around with different versions of Lancing Steel. You can certainly have one with poison, I'm pretty sure, because with the amount of projectiles we hit, the poisons we stack, assassin poison should be pretty potent, and then you can go some strength stack, the classic Alberon route. I haven't yet explored that, but to me it seems like it should be possibly one of the strongest versions of the build. And then you can do like Beauty some will flat grow from LE your stacking, remains. and I think it's just a versatile skill at this point, because it scales really nicely with projectiles and with the Call of Steel shit. So on that, I hope you guys enjoy the Cirrus fight and enjoyed the build in the video. I will see you guys next time. Where's that character? 23 hours. We did 24 and we did other content like twice. It was pretty fucking zoom. What's this? A real challenge? You've finally caught my attention. I'm not up to that just yet. You have been captured, Yes, thank you. beast. You will be a survivor, or you will be food. Cook it. Cook the whole thing. Skeleton dude. I just watched him as we're running away, and I'm like, yeah, that's kind of funny. That was scary. That would only slow me down. Hey! Hey! He's phased and then he shot me with a laser and did a little rain of stars. Man, fuck that noise. That's so unfair. Life really interesting enough Sapphire ring. to warrant all this pain. Cheers. Iron ring. Unique. That would only slow me down.
Okay. I don't press my core of steel well enough. Like I could be pressing it between running and stuff. I usually just actively stop to press it the only time I really do it. This is fine. I am ready. What just happened? I think he made a tunnel, but I dashed at the exact same time or something, and it didn't even spawn. I'm not up to that just yet. Dude, you can't just like stand in the fucking center like that. Mega dick move, friend. An increased area, that's one exalt, finally. But, you know, still a pathetic result, to be honest, unless that's good. It is not. I'm sorry. Oh my god. Tôm chua cay. Thêm tôm chua cay, ăn ngay hảo hảo. But they are, time around I am testing out lancing steel. And initially splitting steel as well, but I just kind of liked lancing steel more and went in that direction entirely. But I started out as a splitting steel, lancing steel hybrid, and I wanted to just test out the new steel skills, since I've been told they are pretty damn cool, and if built correctly, then they're really effective. Shattering steel I've seen in action, the other two I haven't yet, so I wanted to try those out. And lancing steel, as far as I'm concerned, fucking insane. This is a version of the build that I made with Savior and Deadeye. I didn't really want to go just a conventional champion impale stacking, because that is pretty damn obvious. It's gonna work, it'll be nice, it's just impale, right? So I went with Deadeye and got the chain bonus, and then using Tailwind, a bit of extra bleed and life gain on hit, and also using 2 additional chains in my supports, and it's goddamn ridiculous. So I do have 2 Savior clones, as you can tell, just firing off in the background. They are kind of acting as totems at this point, but they are based off of your steel reserves. So you need certain steel shards to be able to activate some of the more special abilities on these skills, and lancing steel, if you have 4 steel shards to use or to consume, then it's going to fire out 4 additional projectiles, and that is also going to happen for your Savior clones. They're based off of your steel shards, so if you keep up your steel shards at all times, then they are always going to be firing off huge extra projectiles. And as you can see with the additional chains, the clear is just completely ridiculous. It's just, I don't even know what to say. I'm pretty sure it's some of the fastest clear I've ever had, because some of these maps are taking me like 30-40 seconds to go through, and it's very similar to the Syndicate Spectre sort of gameplay, where you're just like zooming around, your boys are helping you clear the entire map, and then you're also doing some clear of the entire map too. So the chain is extremely potent. Our single target is pretty damn good in this setup, even in the AoE sort of clear setup, and I have just been running just about nothing but juiced up Sextanted, double beyonded type maps, because I could easily handle it. And
As I mentioned, I'm Deadeye, so I've also got that life gain on hit from the bleed passive, and as well as that I've got a bit of life gain on hit from my rings, and you can go really hard on life gain on hit if you want, but even with just about 60 life gain on hit, I'm damn near unkillable as long as I'm attacking things and I don't get one shot, for example. So we will try and keep the life at around 6k by the end of the character with some good dodge, good evasion, using Wind Dancer, using Fortify, stuff like that. So ideally I shouldn't be dying to any silly sort of one-shots, and then if the life gain on hit is going off, then your sustain is just crazy to the point where you shouldn't ever really be dying. You can see that this is the MTX for Lancing Steel as well. I think I did show it off just at the start without the micro, and they're just kind of duller steel blades, whereas this is a sort of more golden shower type thing, and it does kind of mess with the bitrate while streaming, so things are pretty pixelated from time to time, but it's not too bad if you're actually playing it yourself. There will be some frame tankage, and it is mostly from what you'll see in just a second when I'm fighting single target enemies, because Sniper's Mark just has a really crazy interaction with this sort of ability and skill. But you can see that I'm still doing these double beyonded sort of sextanted maps and shot up to red tiers pretty damn quickly, really quick levels, really quick progression, and it doesn't matter. Just about nothing matters, and it's completely cruisy, and for a lot of these maps I'm not even looking at my main monitor, I'm just reading chat as much as I can, because it's fairly face roll play style. Like, it doesn't really matter where I aim, what I do, and what I stand in for the most part, so it's pretty damn friendly for most people. And this is what I'm talking about with Sniper's Mark. So if you put Sniper's Mark on the enemy, it says that your projectiles split out to 3 different enemies or something like that, and basically it just means that, or with Lancing Steel, all of your projectiles are going to go in a big nova. So after that, for this Atsiri, I wasn't putting on that Sniper's Mark anywhere. It was just a little test, because otherwise I'll die to reflect. But you can see exactly how that performs and how it looks, and you'll see it throughout a couple other bosses and metamorphs, which is just some of the smoothest metamorphing you'll ever do, because as soon as the enemies spawn, they all just get chained to and insta-die. So for example right here, as long as you put up a Sniper's Mark, then it gets really crazy, but even without Sniper's Mark it's pretty damn nuts, because the chains are just that potent. And you can take it to a much higher degree. You can use a good Paradoxica, you can use Awakened GMP, Awakened Chain, much better gear, much better jewels. This is still somewhat of a budget version of the build, and I will show you the couple of even more budget alternatives, like a Bell Timber Blade, which will just get you started. Basically all you need is a bit of a savior if you want the huge minion type version like this. Otherwise I think it works even without a savior, but it's so much more fun having extra couple of turrets with you. But regardless of that, let me get into how I've built the character so far. So here's our character, currently level 89. My ascendancy is on a boot. That's just references. I have seen warriors. Deadeye's Tailwind, one of the main reasons to go Deadeye being basically achievable through crafting on a boot. But doesn't matter, Deadeye's still pretty decent in this context at least anyway. Let me quickly check how long that's taken. 13 hours to almost hit level 90, and that's with a bit of crafting involved and some, you know, shenanigans and stuff. So it's been really fast for leveling. So we are based around Lancing Steel, as you can see here. Pretty similar to how it used to be, a bit of extra damage, but there is a bit of a rework with the Call of Steel button. So basically, when you just attack regularly with Lancing Steel, that's what happens, and it looks something like that. But if you have additional steel shards, which you gain through using Call of Steel, so Call of Steel there gives you steel shards, it can consume 4 of those shards per attack to give you more projectiles. Now you got way more projectiles through your attack, like that. And your save, you got it in Call of Steel like that. Regular the Call of Steel button. So basically, when you just attack regularly with Lancing Steel, that's what happens, and it looks something like that.
But if you have additional steel shards, which you gain through using Call of Steel, so Call of Steel there gives you steel shards, it can consume 4 of those shards per attack to give you more projectiles. Now you got way more projectiles through your attack, like that. And your savior clones will use those sort of shards, if you've got them as well, to attack more as well. So it does become a bit of a different and, you know, somewhat cluttered playstyle, in that you are stutter stepping a lot and right clicking and then R, right click R, right click R, or right click a few times R. So you're pressing Call of Steel quite frequently just to keep your shards up, but it's not even that necessary for a lot of things. It's just going to be a pure flat increase on output, so it's worth your time doing. But for, you know, smaller content, you don't really have to. But you get kind of used to it after a little while. Once I got to maps, once I was doing a lot of maps, I didn't find using Call of Steel that painful, and you definitely need to get yourself a Lord of Steel at some point. There's several different types. The one I've got here does overwhelm with your impales. Call of Steel has much better use speed, and then when you use Call of Steel, it causes reflected damage from the impales, because you can collect all the steel shards off of the impaled enemies around to get those steel shards up quicker, and then it also deals the damage that's on the enemies currently impaled. But without that, you just get those shards manually as well. You can see my shards just then didn't go down at all for a few attacks, because I've got this helmet shard, 30% chance to count as consuming steel shards without consuming them. So that just means that for single target, hopefully I'll have my steel shards up slightly more often and not have to stop during single target to press that quite as often. So it's a cheap helmet shard, but I think it should be maximum output for single target. So currently, Lancing Steel I do have, but without that, you just get those shards manually as well. You can see my shards just then didn't go down at all for a few attacks, because I've got this helmet shard, 30% chance to count as consuming steel shards without consuming them. So that just means that for single target, hopefully I'll have my steel shards up slightly more often and not have to stop during single target to press that quite as often. So it's a cheap helmet shard, but I think it should be maximum output for single target. So currently, Lancing Steel, I do have the Deadeye +1 chain. So I've got 1 chain here and then 2 chains there, so it's 3 chains total. And with this node, it means that chain is actually a DPS increase against single target. But that was my last ascendancy. To start with, I went with Rupture, because it's huge output when you're just starting leveling, 30 life gain on hit when you hit a bleeding enemy. I then went Tailwind, then into Far Shot, and then Ricochet. And currently I don't have Point Blank. I'm not sure if that's correct. I'll test that out in endgame bosses and stuff, but I'm treating it a bit more ranged. I'm pretty sure Point Blank is going to be an increase, because you do want to be up close and personal with so many bosses to get all of your attacks in on them and not miss any projectiles. But we'll see how that goes. So far, Far Shot has been just fine anyway. So currently the links are Lancing Steel into Impale. Currently using GMP, though the more projectiles you have, the worse GMP gets, and I'm pretty much at that point now, but it's still not a bad support at the moment. You then have Chain, Chance to Bleed, and Brutality. Chance to Bleed is pretty damn weak at this point, but early on is just giving us some flat fizz. We can easily replace it with something like Mayhem or Vicious Projectiles, but currently Vicious Projectiles is my single target swap over the Chain to get much more damage. Though by no means this is an optimal support, it's only good in early leveling, and at the moment it's not very good at all. So we're using a Savior. It was about 1 exalt when I first bought them, don't know what they're at now, but still a pretty undervalued, underrated weapon, even though it makes so many builds much nicer to play. And then I'm using a self-crafted foil. This was actually like 50 alterations, Regal and then multi-mod. It's about 420 DPS, and you know, these things cost like 5 to 10x if you can try and buy them. But as it turns out, a Bell Timber Blade for this build specifically is roughly the exact same output as this sword. So I've got a nice sword, I crafted it, and it's, you know, going to work well, but I could have not done that and just worn this Several Chaos weapon
and it's about the exact same result. I'm no fool, because, but this one's gives got you me 2 beat. additional projectiles if you used a movement skill recently, and that is pretty often. Otherwise DPS is somewhat similar, just a little bit worse, and the 2 extra proj is really good for the Lancing Steel. But by that point, if you're going to use that, then you probably don't need GMP, and you can put in I'm not up some to other that damage just yet. support as well. Maybe slow proj, faster proj. You can use LMP. Warn this for this build specifically is roughly the exact same output as this sword. So I've got a nice sword, I crafted it, and it's, you know, gonna work well, but I could have not done that and just worn this Several Chaos weapon, and it's about the exact same result, because this gives you 2 additional projectiles if you used a movement skill recently, and that is pretty often. Otherwise DPS is somewhat similar, just a little bit worse, and the 2 extra proj is really good for the Lancing Steel. But by that point, if you're going to use that, then you probably don't need GMP, and you can put in some other damage support as well. Maybe slow proj, faster proj. You can use LMP, another couple of proj with less of a damage decrease, etc. But the budget option is definitely to use a Bell Timber Blade, and it's probably going to add a bit more clusterfuck to your screen as well. I then crafted a couple of Elder Diamond rings that you just put some life catalysts onto there for quality, and then I was just like scouring them until something good happened. But you can use like Contempt Essences or some sort of fossils and stuff. You're trying to get the life gain on hit and then some other crap, and in this case just some life gain on hit, some resists, and then craft a bit of life. But the life gain on hit means that we'll have pretty infinite sustain as long as we're attacking something. Grabbed an amulet with 38 crit multi fractured in. You can either get fractured crit multi or fractured fizz or fractured life, all at the T1 for like 1 to 5C. It's actually pretty fucking ridiculous. And then just craft around it and hope to hit like 1 or 2 mods. In this case I got life fizz, so that's pretty good stuff. But amulets that just, you know, look like this are very cheap regardless, even without the fracturing. Amulets are a dime a dozen right now. Helm, just bit of life and resist and stuff. Gloves, this is where I get my mana leech from, though for a long time I was spec'd into this node here, just for both life and mana leech, but currently I just get some fizz mana leech here, so you do want some on either rings, gloves, or amulet, or the passive tree, or jewels, so pretty easy to cover mana leech somewhere. Boots, I found these, you know, temple type base boots with a bit of dodge. And then I exalted on lightning res, but pretty basic type boot. Don't even really need that extra dodge. It's just something I found and wanted to use. And then a belt. I think I bought this for a few C. Yeah, bought it for like 7C, annulled a prefix, and then I managed to just craft damage. Found this sort of jewel, crafted it. It's got a fractured life, and then all we're looking for is a bit of attack speed on crit. So nothing too serious in the gear, can be a bit more humble, can be more life oriented if you really want it to be and stuff. Damage is currently, with Savior clones up, if they're attacking and steel shards are going off, something like 6 million DPS, which is pretty ridiculous for how easy it is to put together. The Dying Sun goes a long way for damage as well. Make sure you get yourself one of those. You're going to go for the big damage. But like I said, you can take it to much higher levels. Awakened Chain, Awakened GMP, much better sword. Paradoxic is pretty good. And much better jewels. Currently my jewels are just 5 to 10C sort of beasts. So you're just going for double crit multi, attack speed on swords. Likewise with that one, double crit multi, attack speed on swords. All steel, pretty cheap stuff, and I might go for another jewel socket here, maybe some life. Still quite a lot that you can do on the passive tree. Might not use this anymore, don't know, we'll see how it goes, because there is a lot of stuff that you can take and a lot of sort of stuff that you could get rid of. It's a little bit of a versatile passive tree is what I was trying to say. Farewell. And originally I was going this way and that way, and I also picked up this impale shit, but in the end I figured that I'd rather these little utility nodes over here, and I kind of saved a few points by not needing to go this way, because it's only really this node that's kind of good, and 10% impale effect. It was kind of a waste, but you can easily do a bit of a different passive tree. You can do
champion, berserker, gladiator. Doesn't have to be Deadeye at all, but I do enjoy the current niche flavor of a Deadeye and the additional chain node. My mana reservation at the moment is, where are we? Blood and something, right? Flesh and Stone, which is increased. Thấy mình trong tranh cãi, đã có nó cũng quên anh hại, nên nó đá nhưng cũng phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng bàn tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống những tên cờ từng mang nhớ thương ngần đêm, ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi, phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta. I'm not up to that just yet. This 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. All my promises and chưa từng nói ra lời yêu, cũng chưa từng chia tay một mình. Để nghĩ tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. Oh my. Hey yo Masu, let's turn this shit up. We back. Alchemy. You know boy Mỹ Ton, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói viển vông. Mang con tim cọc lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng còn My mana is gone. thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Say homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thức giấc cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị Ray không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. That would only slow me down. 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng Sapphire ring. còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Topaz. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên Âu, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi mới trao em là viễn vông. Anh lướt vây em toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. That would only slow me down. Không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nỗi đau này nhân nghìn lần này á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Gặp em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, nên nó đá nhưng cũng phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng bàn tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu. I'm not up to that just yet. Tên cờ từng mang nhớ thương ngần đêm, ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi, phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. This 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust
chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. That's power, son. That's power. Do some good for once in your sorry life, bandit. Feed the worms. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Say homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, tôi kia là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như B-Ray không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no I'm not up to that just yet. trust no bitch. Hiểu nghĩ gì anh là tiên Âu, đất chỉnh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tình anh trao em là biển bông. Anh lướt phay em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nỗi đau này nhân nghìn lần ngay á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, đừng nó đá như con phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng bàn tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tên cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. This 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt? That was almost it. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. All my promises and chưa từng nói ra là yêu, cũng chưa từng chỉ tay vào mình. Để nghe tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Okay. Yeah, get it. You know boy Mỹ con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Say homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, tôi kia là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như B-Ray không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No,
I'm not up to that just yet. Just 4.0 love, let's be honest, show me your worst. Just 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hãy nghĩ gì anh là tiên Âu, Tránh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, chúng nó trao em là biển vông. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sâu từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nói đâu này nhân mình lần ngay á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì có cay. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, nếu nó đá nhưng cũng phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như từng thờ, từng mang nhớ thương hàng đêm. Ký ức xưa lu mờ, chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ, chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Just 4.0 love, let's be honest, show me your worst. Just 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi Tinder chứ đừng có tin hơ nha. That's power, son. That's power. That would only slow me down. Để nghĩ tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy mình con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim cọc lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo nghi ngon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. I'm not up to that just yet. Cắt ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu sai. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Này homie xin đừng tin nơ, xin đừng tối cô ta từ Tinder. Thực sức cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghe câu chuyện sẽ sốc, nếu như bị rễ không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cân vai tơ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. That would only slow me down. Thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. Just 4.0 love, let's be honest. Return if you must. Just 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Can't see why I'd want to do that here. Be well. Go with her. Điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ, na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Hãy nghĩ gì anh là tiên Âu, Tránh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, chúng nó trao em là biển vông. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sâu từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nói đâu này nhân nghìn lần ngay á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì có cay. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, Greetings. nếu nó đá nhưng cũng phone anh lại.
hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tình cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa luôn mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Cause 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. Cause 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Yes. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, vì từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no Remember to live. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. I greet you. Remember to live. Oh my! Hey yo, Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ Tông, không lớn từ Sài Gòn, sống thật lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng em. I'm not up to that just yet. Biết thế, nhưng mà anh vẫn gặp phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như B-Ray không là Tân. Tên của em là Hân, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. Cause 4.0 love, let's be honest, and show me Topaz. your worst. Cause 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, vì đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. No, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. No, never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên ông, Tránh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển. My mana is gone. Tình trao em là viễn vông. Anh lướt vay em ở toàn tim. Em thấy anh tôi toàn im. Em nói quen em phải bí mật. Hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa. Không sánh vai như tình nhân. Không được công khai như người ta. Nhưng nỗi đau này nhân lần ngay á. Em không phải là crush. Em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush. Trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải. Không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng quên anh hại. Nên nó đá như con phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay. Nhưng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em. Nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Không sống như tình cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa luôn mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Cause 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. Cause 4.0 love, ain't we all hurt, ain't we all hurt. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, vì từ đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. No, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch. No, never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. I'm not up to that just yet. Sapphire ring.
yo man, so let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy mình con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Này homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Hãy dứt cặp bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, show me your worth. Between consideration and This hesitation, 4.0 love, a full ain't month. we all hurt? Ain't we all Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. Thử nghĩ gì anh là tiên Âu, bắt chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, thứ trao em là biển vông. Anh lướt vây em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nỗi đau này nhân nghìn lần này á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn quên anh hại, đừng nó đá như con phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, nhưng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mắt. Không sống như tình cờ, từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ, chỉ mong trái tim anh lên. Anh với em không ngờ, chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. This 4.0 love, let's Alchemy. be honest, show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt? I'm not up to that just yet. Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi thói vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no, never trust no bitch. My mana is gone. Chơi tình đời chứ đừng có tình hơ nha. I give you to the earth. Để ngưng tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. Oh my. Hey yo man, so let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy mình con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Này homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị rate không là cưng. Tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can't be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt? This shouldn't be happening.
Not in the world I know. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Hôm nay xin được tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin người lời nói ngoài tai. Hôm nay xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie, xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Bring the beast to my sight. Thử nghĩ gì anh là tiên ông, đất chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, chúng nó trao em là biển vong. Em lướt bay em ở toàn tim, em thấy anh đừng toàn im. Em nói quen em phải biến mất, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không được sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nói đâu này nhân lần ngay á, em không phải là crush, em không phải là thứ. I'm not up to that just yet. Em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong manh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn bên anh hại. Đừng nói đá như We will be best friends, Beast, until we slaughter you. Không cùng em nhưng anh hứa sẽ cười vô trong mặt. Không sống như tình cờ từng mây nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. Wet. Just go up on all up. Let's be honest and show me your worst. Just go up on all up. Ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin được tin hờ. She's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin được tin hờ. Điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie, xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. All my promises and chưa từng nói ra lời yêu cũng chưa từng biết ai là mình. Để nghe tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. Oh my! Hey, yo, man, My mana is gone. shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vẫn gặp phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹp phải. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Này homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ sống nếu như bị rẫy không là cưng. Tên của em là Hưng, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck no one or two, but after that I'm on my way. Just go up on all up, let's be honest, and show me your worst. Just go up on all up, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin được tin hờ, she's for the life. Rồi tối vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin được tin hờ. I'm not up to that just yet. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie, xin được tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Thử nghĩ gì anh là tiên ông, đất chánh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, chúng nó trao em là biển vong. Anh lướt bay em ở toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em phải bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Phải bước sau từ đằng xa, không được sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Em nói đâu này nhân lần ngay á, em không phải là crush, em không phải là thứ gì có trai. Gặp em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng muốn bên anh hại, đừng nói đá như con phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng vòng tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười vô trong mặt. Không sống như tình cờ từng mây nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi.
honest and show me your worst. It's 4.0 love, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's all alive. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Để nhận tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. Oh my. Hey yo Masu, let's turn this shit up. We back. Yeah, get it. You know boy Mỹ con, không lớn từ Sài Gòn, sống thực lòng không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế, nhưng mà anh vượt ngược phải. Em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu, nhưng sao em có quá nhiều trai. Say homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện I'm not up to that just yet. Không là cưng, tên của em là Hưng, sẽ cưng vài tờ để làm thân. No, đó không phải tình yêu đâu, đừng nhận nhầm. Nghe con số người yêu em kể thì ít nhất lấy nó nhân năm. I can be the one for you, but I can be the one to stand. We can fit the one or two. That would only slow me down. It's 4.0 love, let's be honest and show me your worst. It's 4.0 love, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's all alive. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Hưởng nghĩ gì anh là tiên ông, Tránh thị phi anh là tiên phong. Tình anh trao em là biển rộng, tôi nói trao em là biển bông. Anh lướt phay em là toàn tim, em thấy anh tim em toàn im. Em nói quen em quản bí mật, hai đứa đi riêng như rạp phim. Em bước sau từ đằng xa, không được sánh vai như tình nhân, không được công khai như người ta. Mình ở đâu này nhân nghìn lần này á. Em không phải là crush, em không phải là thứ gì khó cai. Gặp em là crush, trong phone em anh lại là chú hai. Là em hứa giờ mong anh vải, không thấy mình trong tranh cãi. Đã có nó cũng bên anh hại, nếu nó đá nhưng mà phone anh lại. Anh hứa là sẽ bên em ngay, dùng bàn tay này ôm em chặt. Anh không hứa sẽ khóc cùng em, nhưng anh hứa sẽ cười dâu trong mặt. Em sống như tình cờ từng mang nhớ thương ngần đêm. Ký ức xưa lu mờ chỉ mong trái tim mình lên. Anh với em không ngờ chỉ đi đến đây mà thôi. Phải quên cái tên, phải quên chiếc hôn mà ta đã trao nhau rồi. It's 4.0 love, let's be honest and show me your worst. It's 4.0 love, ain't we all hurt? Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's all alive. Rời khỏi vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rùi bầu đã xin đừng vì lời nói ngoài ta. Homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no homie xin đừng tin hờ. Na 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 na. Never trust no bitch, no. Never trust no bitch. Ê mấy anh em, chơi tin đời chứ đừng có tin hơ nha. Để nhận tất cả mọi thứ chỉ bắt đầu từ một chút cảm nắng. My mana is gone. Oh my. Hey yo Masu, let's turn this shit up. I'm not up to that just yet. Yeah, get it. You know boy Mỹ con,
không nói ví von. Mang con tim khổng lồ trong vóc dáng của người tí hon. Họ nói tránh xa những cô gái mông to nhưng có vòng eo mi nhon. Thì biết thế nhưng mà anh vẫn quẹt phải. Khuyên em là mê cung, cách ngăn là bao nhiêu anh kẹt lại. Tình cảm đâu hề rẻ, em còn trẻ đã có tánh tiêu xài. Nhà không bán phế liệu nhưng sao em có quá nhiều trai. Say homie xin đừng tin nơ, xin đừng cưới cô ta từ Tinder. Thực sức cạnh bên nhau đâu phải tình cảm, đôi khi là tình cờ. Mày nghĩ câu chuyện sẽ giống nếu như bị Ray không là cưng. Tên của em là Hân, sẽ cần vài tờ để làm thân. No, đó không phải. Spread the word amongst your kind, Nightmare. You're not welcome in my world. I can be the one for you, but I can be the one to stay. We can fuck with one or two, but after that I'm on my way. This 4.0 love, let's be honest, and show me your worst. This 4.0 love, ain't we all hurt? Rustic Sash. Ain't we all hurt? Homie xin đừng tin hờ, she's for the life. Rồi tới vòng tay của ta còn về ấm áp một ai. Homie xin đừng tin hờ, điều đó là sai. Một chiếc rượu bầu đã xin đừng bị lời nói ngoài tai. Homie xin đừng tin